Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, nhiếp ảnh gia vẫn đến nhà Sakina như thường lệ. Sakina vẫn chưa trở về sau chuyến hành hương, vì vậy căn nhà lúc này chỉ còn bà Hilda thay cô chăm sóc mọi thứ. Bà Hilda bắt đầu dọn dẹp nhà cửa. Trong căn bếp nhỏ, tiếng xo nồi vang lên đều đặn. Bà Hilda vừa sắp xếp lại đồ dùng, vừa chuẩn bị một bữa ăn đặc biệt cho Hakan. Cậu bé đang bị ốm. Gương mặt Hakan mệt mỏi hơn mọi ngày, cơ thể cũng không còn nhanh nhẹn và tinh nghịch như trước. Nhìn cháu, bà Hilda không giấu được sự lo lắng. Hakan đang bị ốm, nên tôi phải nấu cho thằng bé một bữa ăn bổ dưỡng và giàu vitamin. Trong lúc làm việc, bà Hilda nói, ngày mai hoặc ngày kia, Sakina sẽ trở về. Có lẽ bà đang đếm từng ngày chờ Sakina quay lại. Không chỉ vì căn nhà cần có chủ nhân, mà bởi bà hiểu Sakina chắc chắn cũng đang rất nhớ các con. Bà Hilda tiếp tục chuẩn bị bữa ăn. Chúng tôi định nấu một món cơm hầm cho Hakan. Đó là một món ăn truyền thống mà Sakina từng nấu trước đây. Món cơm được nấu thật mềm, loãng và dễ ăn, rất phù hợp cho một đứa trẻ đang mệt. Nhưng trong lúc vừa trông Hakan, vừa dọn dẹp và chuẩn bị nguyên liệu, bà Hilda bất chợt nhận ra mình đã quên một việc. Bà nhìn bếp rồi nói, tôi bất cẩn quá, quên cả bật bếp. Bà nói, Sakina đã từng nấu món ăn truyền thống này rồi. Bà mang thêm một ít sữa chua lên menza. Bà Hilda nói, tôi sẽ dùng sữa chua và cơm nấu loãng. Bữa ăn không cầu kỳ, nhưng trong đó là tất cả sự chăm sóc và tình thương mà bà dành cho Hakan. Bà khẽ nói, sữa chua này ngon thật đấy. Giữa những công việc đời thường, bà Hilda lại nhắc đến tình trạng sức khỏe của chính mình. Bà nói, bác sĩ đã kê kính cho tôi, nhưng tôi không có tiền để mua. Đôi mắt bà đã yếu đi rất nhiều. Một lúc sau, bà Hilda bước ra ngoài vườn. Những luống cây dưới nắng vẫn đang chờ được tưới nước. Bà nhìn những cây dùng làm chổi rồi nói, những cây này sẽ sớm xanh tốt và lớn lên thôi. Dù Sakina vắng nhà, bà Hilda vẫn không để khu vườn bị bỏ mặc. Bà kéo ống nước đến từng gốc cây. Chúng ta vẫn phải tưới nước cho cây. Từng dòng nước chảy xuống nền đất khô. Những chiếc lá héo dần trở nên tươi hơn. Bà chăm sóc từng luống cây cẩn thận, như thể đang thay Sakina gìn giữ công sức mà cô đã bỏ ra suốt nhiều tháng. Sau khi tưới vườn xong, bà Hilda lại quay trở vào nhà. Nồi cơm hầm vẫn đang được nấu trên bếp. Bà kiểm tra độ mềm của cơm. Bà nói, tôi muốn cho phần sữa đông này vào trong nồi. Bà khuấy thật chậm để món ăn không bị vón cục. Đúng lúc ấy, Hakan lại cất tiếng gọi. Bà Hilda lập tức quay sang. Hakan ơi, cháu lại khát nước rồi sao? Trong căn nhà vắng mẹ, bà Hilda đang cố gắng thay Sakina làm tất cả. Và lặng lẽ ở bên Hakan trong những ngày cậu bé mệt mỏi nhất. Dù sức khỏe của bà cũng không còn tốt như trước, thế nhưng bà vẫn không than phiền. Có lẽ với bà Hilda, chỉ cần Hakan khỏe lại và Sakina trở về bình an, mọi vất vả bà đang chịu đựng đều trở nên xứng đáng. Một lúc sau, Ali cùng Parisa quay trở lại nhà Sakina. Sau khi bị buộc phải rời khỏi căn nhà cũ, nơi đây đã trở thành chỗ trú tạm thời duy nhất của họ. Còn tương lai của cả gia đình vẫn chưa biết sẽ đi về đâu. Vừa bước qua cửa, Ali nói, Parisa, vào trong đi. Sau đó, anh gọi bà Hilda. Bà ơi, nhà có điện lại chưa? Bà Hilda từ trong bếp đáp, có điện rồi. Nghe vậy, Ali phần nào cảm thấy nhẹ nhõm. Ali kể, cháu vừa đưa Parisa đi khám bác sĩ. May mắn là không có chuyện gì nghiêm trọng. Cô ấy chỉ đang quá lo lắng, tự khiến bản thân căng thẳng mà thôi. Parisa không đáp lại Ali. Cô nhìn thấy Hakan liền gọi, Hakan, lại đây nào. Bà Hilda vẫn không ngừng lo cho Sakina. Bà nói, hãy gọi cho Sakina đi. Nói cô ấy nhanh chóng trở về. Ali hỏi, hôm nay chúng ta ăn món gì vậy bà? Bà Hilda đáp, món súp. Ali lấy điện thoại gọi cho Sakina. Khi đầu dây bên kia có người bắt máy, anh lập tức hỏi, cô đang ở đâu vậy? Sakina đáp, tôi đang trên đường trở về. Nghe giọng Sakina, Ali thoáng do dự rồi nói, tôi đang gặp một chút rắc rối. Hiện giờ chúng tôi phải ở tạm trong nhà cô.
Anh lo việc gia đình mình tự ý đưa người và đồ đạc đến đây sẽ khiến Sakina phiền lòng, nên cẩn thận hỏi. Chuyện này có khiến cô khó chịu không? Sakina bình thản đáp, không. Dù đang trên đường trở về, điều đầu tiên cô nghĩ đến vẫn là con trai. Hakan, con có khỏe không? Ali nhìn Hakan rồi hỏi. Ngày mai cô sẽ về đến đây phải không? Sakina trả lời. Đúng vậy. Ali hỏi tiếp. Cô sẽ tự lái xe trở về sao? Sakina đáp. Đúng vậy, nhưng tôi còn muốn ghé qua một nơi khác trước khi về nhà. Ali lúc này chỉ mong Sakina trở về càng sớm càng tốt. Anh nói, cô hãy nhanh chóng trở về đón Hakan nhé. Sakina nhẹ nhàng đáp, được rồi, tôi sẽ cố gắng trở về sớm. Trước khi kết thúc cuộc gọi, cô vẫn không quên dặn. Hãy chăm sóc Hakan thật tốt giúp tôi. Tạm biệt. Cuộc gọi kết thúc. Ali lúc này nói rằng anh phải đi vệ sinh. Nhưng ngay sau đó, anh lại bắt đầu nhắc đến kế hoạch mua mảnh đất mới. Ali nói, khi mua được đất, tôi sẽ sang tên một phần cho Hakan. Anh nhìn bà Hilda rồi nói tiếp, cháu cũng sẽ sang tên một phần cho bà. Ali cho biết, cháu cũng đã nộp hồ sơ xin vay tiền rồi. Bây giờ chỉ còn chờ người bảo lãnh gọi điện xác nhận. Nếu khoản vay được giải ngân, Ali sẽ có thêm tiền xây một căn nhà mới. Nhưng mọi thứ vẫn chưa chắc chắn. Anh nói, cháu phải đi làm rồi. Nghe Ali nói về việc sang tên đất cho Hakan và bà Hilda, Parisa lập tức phản đối. Anh không thể sang tên mảnh đất cho Hakan. Anh phải để mảnh đất đứng tên tôi. Ali quay sang, bực bội nói, cô im lặng đi. Nhưng Parisa vẫn tiếp tục, đừng nói thêm nữa. Mảnh đất mới phải đứng tên tôi. Đây không phải lần đầu tiên Parisa đưa ra yêu cầu này. Cô từng đồng ý bán số vàng của mình để góp tiền mua đất, nhưng với điều kiện cô phải có quyền sở hữu. Còn Ali lại không muốn giao toàn bộ giấy tờ cho Parisa. Ali cố chuyển sang chuyện khác. Mảnh đất tôi đang xem nằm gần nghĩa trang. Tôi không thích vị trí đó. Nhưng bà Hilda chỉ nhẹ nhàng nói, ai rồi cũng sẽ qua đời. Nhưng khi vẫn còn sống, chúng ta phải cố gắng sống cho thật tốt. Đúng lúc ấy, Ali lại nói, tôi phải đi ngay. Chủ mảnh đất vừa gọi. Ali không muốn bị hỏi thêm nên dặn, Parisa, đừng hỏi tôi nhiều nữa. Nhưng Parisa lập tức nói, tôi cũng sẽ đi. Ali nhìn cô. Cô vừa nói mình không khỏe. Hãy ở nhà nghỉ ngơi. Parisa vẫn nhất quyết, dù anh đi đâu, tôi cũng sẽ đi cùng. Cô tiếp tục nhắc đến chuyện quyền sở hữu. Anh phải sang tên mảnh đất cho tôi. Tôi sẽ không nói thêm nữa. Ali mất kiên nhẫn. Cô đúng là đang mơ tưởng. Đi vào ngồi xuống đi. Nhưng Parisa vẫn tiến lại gần, khiến Ali phải nói, tránh xa ra. Quay lại đi, đừng tiếp tục cãi nhau nữa. Cuối cùng, Ali tuyên bố, tôi sẽ không bao giờ sang tên toàn bộ mảnh đất cho cô. Parisa cũng không chịu nhượng bộ. Một nửa mảnh đất thuộc về bà Hilda, nửa còn lại thuộc về tôi. Ali đáp, không, toàn bộ mảnh đất phải thuộc về tôi. Parisa nói, nếu vậy, anh hãy mua riêng một mảnh đất khác cho Hakan. Ali không còn muốn mất thêm thời gian. Anh nói, tôi phải đi rồi. Sau đó, anh dặn Parisa, cô đi giặt quần áo cho Hakan đi. Ngày mai Sakina sẽ trở về. Ali cũng nhắc cô, hãy giúp đỡ bà Hilda một tay. Nhưng Parisa nói, tôi không thích mọi chuyện trở thành như thế này. Ali quay lại hỏi, tại sao cô vẫn không chịu hiểu? Anh nói, tôi còn rất nhiều việc phải giải quyết. Tôi phải đi gặp chủ đất, tìm nơi ở mới và hoàn thành hồ sơ vay tiền. Ali quay sang Hakan. Hakan, con lại đây ngồi xuống nào. Anh cúi xuống chào con. Tạm biệt nhé. Chào con trai. Parisa chỉ lạnh lùng nói, anh đi đi. Thế nhưng, thay vì cùng nhau tìm cách vượt qua khó khăn, Ali và Parisa vẫn tiếp tục tranh cãi về việc mảnh đất mới sẽ đứng tên ai. Và sau tất cả những bất đồng, tên của ai sẽ xuất hiện trên giấy chứng nhận quyền sở hữu. Không ai có thể trả lời. Chỉ biết rằng Ali buộc phải tiếp tục lên đường. Sau khi Ali rời khỏi nhà để tiếp tục giải quyết chuyện mua đất, căn nhà của Sakina dần trở nên yên tĩnh hơn.
Còn tại căn nhà nhỏ này, bà Hilda tiếp tục ở lại cùng Parisa và Hakan. Trước khi bắt đầu công việc, bà nhẹ nhàng dặn Parisa: cháu hãy chăm sóc Hakan thật tốt nhé. Bà phải đi giặt quần áo. Nhìn thấy Parisa vẫn ngồi bên ngoài, bà Hilda nói thêm: vào trong nhà đi cháu. Nhưng Parisa đáp: cháu muốn ngồi ở ngoài này. Có lẽ sau tất cả những chuyện vừa xảy ra, Parisa vẫn cần một khoảng thời gian để bình tâm lại. Bà Hilda không nói thêm. Bà hiểu rằng mỗi người đều đang có những nỗi lo riêng. Một lúc sau, bà Hilda bước ra khu vườn. Dưới ánh nắng, những luống cây mà Sakina tự tay gieo trồng vẫn đang phát triển xanh tốt. Bà Hilda cùng Parisa bắt đầu thu hoạch những quả ớt đã đến lúc hái. Bà cẩn thận nâng từng nhánh cây, lựa những quả đã đủ lớn rồi đặt chúng vào giỏ. Nhìn những cây ớt đang sai quả, bà Hilda nói: những cây ớt Sakina trồng ở đây phát triển tốt hơn cả bên nhà mình. Đó chỉ là một câu nói đơn giản, nhưng trong đó có cả sự trân trọng dành cho công sức của Sakina. Bây giờ Sakina đang đi xa, bà Hilda lại thay cô gìn giữ từng gốc cây. Trong lúc hai người hái ớt, Hakan vẫn bên cạnh. Cậu bé còn nhỏ, chưa thể hiểu những gì người lớn đang phải đối mặt. Sau khi thu hoạch xong số ớt trong vườn, mọi người quay trở vào nhà. Bà Hilda nhìn căn bếp rồi nói: bà phải đi rửa bát thôi. Dù đã làm việc từ sáng, bà vẫn không nghỉ ngơi. Bát đĩa sau bữa ăn còn đang để lại trong bếp. Căn phòng cũng phải được sắp xếp lại. Bà Hilda tiếp tục nói: sau đó, bà sẽ đi dọn phòng. Bà Hilda phải tìm cách sắp xếp chúng sao cho căn nhà thật sạch sẽ, đặc biệt khi Sakina sắp trở về. Nhưng công việc bên trong nhà vẫn chưa phải tất cả. Bà Hilda nhìn về phía chuồng gà rồi nói: bà còn phải tiếp tục chăm sóc đàn gà. Trong những ngày Sakina vắng nhà, bà vẫn đều đặn cho chúng ăn. Bà nói: bà đã gom phân gà cho vào trong bao tải rồi. Phần phân ấy có thể được dùng để bón cho cây cối trong khu vườn. Bà không muốn lãng phí bất kỳ thứ gì. Tuy nhiên, hôm nay bà đã quá mệt nên chưa thể dọn sạch toàn bộ chuồng gà. Bà nói: ngày mai bà sẽ dọn chuồng gà. Trong lúc bà đang thu dọn, Hakan cầm một tấm ảnh lên nghịch. Nhìn thấy vậy, bà Hilda lập tức nhắc: Hakan, đừng xé tấm ảnh đó. Sau đó, bà gom số rác vừa quét được vào một chiếc túi. Bà nói: bà sẽ giao số rác này cho nhân viên vệ sinh thành phố. Mọi thứ đều được bà phân loại và thu dọn cẩn thận. Bà tiếp tục bước ra sân. Bà đang dọn dẹp ở bên ngoài. Dưới trời nắng, đôi tay bà đã chai sạn vì nhiều năm lao động. Lưng bà cũng đã mỏi. Đôi mắt ngày càng yếu, đến mức bác sĩ từng kê kính nhưng bà vẫn chưa có tiền mua. Thế nhưng bà Hilda vẫn tiếp tục làm việc. Không phải vì có ai ép buộc, mà bởi bà không thể nhìn căn nhà của Sakina trở nên bừa bộn khi cô đang đi xa. Đúng lúc ấy, bà Hilda gọi: Hakan, uống nước đi con. Đối với bà, sức khỏe của đứa trẻ luôn quan trọng hơn tất cả. Sakina còn đang trên đường trở về. Còn bà Hilda vẫn lặng lẽ đứng giữa tất cả những biến động ấy. Bà không biết ngày mai gia đình sẽ sống ở đâu. Không biết Ali có tìm được một mảnh đất phù hợp hay không. Cũng không biết Karim có tiếp tục quay lại gây rắc rối. Nhưng ít nhất trong hôm nay, căn nhà của Sakina vẫn sạch sẽ. Và Hakan vẫn có một người luôn dịu dàng nhắc: uống nước đi con. Có lẽ, giữa những ngày khó khăn nhất, bình yên không phải là khi mọi rắc rối đều biến mất. Bình yên đôi khi chỉ là một căn nhà được quét sạch, một khu vườn vẫn còn xanh và một đứa trẻ biết rằng luôn có người ở bên chăm sóc mình.